Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus, phát sóng vào tối thứ ba và thứ sáu hàng tuần. Này, Lala, tôi đang bối rối quá, giúp tôi với. Sao mà bối rối? Gặp được em nào xinh hả? Bối rối không nói lên lời à? Tôi chuyên tư vấn ISO 9001 chứ không phải là chuyên gia tình yêu đâu nha. Không phải là bối rối về chuyện tình cảm. Thế bối rối về chuyện gì? Về mấy nguyên tắc ISO mà ông dạy ấy. Thế nguyên tắc nào mà lại làm Lulu nhà ta bối rối, day dứt, mất ăn mất ngủ thế này? Thì cái nguyên tắc liên quan đến tiếp cận theo quá trình ấy. Đọc thì nó cứ trừu tượng làm sao ấy. Hay thôi, tôi bỏ qua nhé. Tôi học các điều khoản khác đây, kệ cái này. Ấy, đừng có mà khôn 3 năm dại 1 giờ thế này. Bạn có biết dù bạn có làm tốt tất cả các điều khoản mà không làm theo nguyên tắc này thì cũng toang không? Mà tiếp cận quá trình không phải chỉ là một nguyên tắc đâu nhá. Thế nó còn là cái gì nữa? Nó cũng là các yêu cầu đấy. Thì Tức là bắt buộc phải thực hiện chứ làm sao. Bỏ là tạch lô. À nhầm, tạch cái chứng chỉ đấy. ồ, ghê vậy ta. Tại video trước ông mới giới thiệu thôi, tôi cũng chưa rõ cách làm. Không biết thế nào mà lần với mò, không biết triển khai ra sao. Anh ghê. Vậy thì trong video này mình sẽ đưa cho mọi người một phương pháp, công cụ để triển khai tiếp cận theo quá trình trong tổ chức nhé. Được thế thì còn gì bằng. Vậy thì chúng ta cùng bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back. Ê Lulu, có biết Hà Nội nổi tiếng nhất địa điểm nào không? Đang học ISO mà. Chơi bời ở đâu mà đi hỏi địa điểm nào nổi tiếng nhất? Thì cứ trả lời đi, có biết không? Chùa Một Cột à? Không, Quốc Tử Giám? không, Hoàng Thành Thăng Long? không phải. Vậy là cái gì hả ông nội? Không phải Chùa Một Cột, Quốc Tử Giám, Hoàng Thành Thăng Long. Thế chả nhẽ Tháp Rùa? Đúng rồi đấy. Ô, đoán vừa đúng. Vậy hôm nay tôi sẽ dạy cho mọi người một phương pháp công cụ có tên là sơ đồ con rùa, Total Diagram. What? Ông ngồi yên đấy để tôi quỳ mấy cái. Cách vào đề liên quan nhất cái vịnh Bắc Bộ này. Sơ đồ con rùa là một công cụ được sử dụng rất phổ biến ở rất nhiều các tổ chức, quốc gia trên toàn thế giới. Ồ, phương pháp này ông kiếm ở đâu đấy? Người sáng lập ra công cụ này đó là Philip Crosby, một nhà kinh doanh nhưng cũng là một người có đóng góp rất lớn trong ngành chất lượng. Ông ý được biết đến với rất nhiều thành tựu, trong đó có sơ đồ con rùa, Total Diagram, cái mà mình sẽ giới thiệu cho mọi người ngày hôm nay đây. Vậy sơ đồ con rùa này là như thế nào? Tò mò quá. Sơ đồ con rùa này để sử dụng với nhiều mục đích khác nhau, nhưng trong video này mình sẽ hướng dẫn cho mọi người sử dụng và tích hợp nó trong phạm vi ISO 9001. Để có thể triển khai được công cụ con rùa này thì chắc chắn bạn phải biết con rùa là thế nào đã. Con rùa mà không biết á? Con rùa là cái con có mai to ở trên lưng phải không? Đây chứ gì? Đấy là con ốc. Thì nó có mai mà. Nhưng mà cứ con gì có mai thì chưa chắc là con rùa đâu nhá. Đây mới là con rùa này. À, lâu rồi không ra bờ hồ nên quên mất rùa thế nào rồi. Vậy là bạn biết con rùa là thế nào rồi phải không? Vậy trở lại một chút. Mục đích của chúng ta là thỏa mãn nguyên tắc yêu cầu tiếp cận theo quá trình của ISO 9001. Vậy bạn có còn nhớ quá trình là gì không? À, cái này tôi nhớ nhá. Quá trình là tập hợp các hành động, hoạt động, activities để biến đầu vào thành đầu ra mong muốn. Giỏi vãi nhờ. Đúng rồi đấy. Bây giờ thì lấy giấy bút ra, chúng ta cùng bắt đầu tạo ra một sơ đồ con rùa nào. Như ông vừa nói, quá trình là các hoạt động để biến đầu vào thành đầu ra mong muốn. Vậy chúng ta sẽ vẽ được đầu vào, quá trình và đầu ra. Đây là xong rồi á? Chưa, mới chỉ bắt đầu thôi mà. Ông cũng phải có con mắt nghệ thuật một chút chứ. Nếu như vậy mà đã là xong rồi thì đây phải gọi là sơ đồ con cá chứ gọi gì là sơ đồ con rùa. Nhỉ, tôi thì lại thấy nó giống quả tạ thì đúng hơn. Như vậy chúng ta đã vẽ được
đầu rùa là input đầu vào, đuôi rùa là output đầu ra, và mai rùa chính là phần quá trình process. Bây giờ còn thiếu gì nhỉ? Thì thiếu 4 cái chân kia kìa. Đúng rồi, ta vẽ tiếp tục 4 cái chân ở phía bên trên và bên dưới. Và các thông tin quan trọng phải nhập vào đây, đó là phần nguồn lực, phương pháp đo lường và nguồn lực tiếp theo. Có 2 chỗ nguồn lực à? La còn nhớ nhầm cái nào không đấy? Không nha, cứ từ từ mà nghe đã. Cụ thể ở đây, nguồn lực tức là trả lời cho câu hỏi what. Cái gì, cần cái gì, cần thiết bị nào, phương tiện gì, công cụ nào, điều kiện môi trường nào để thực hiện cái quá trình đấy. Còn nguồn lực thứ hai ở phía chân sau của con rùa này, đó là phải trả lời cho câu hỏi who hoặc là to whom. Wait a minute. Who are you? Tức là ai chịu trách nhiệm và quá trình này sẽ ảnh hưởng tới ai. Những người nào sẽ tham gia vào quá trình này và những yêu cầu gì đối với những cái người mà tham gia này, như là năng lực, đào tạo, kỹ năng. Còn phía chân bên kia thì sao? Phía chân trái ở phía trước là trả lời cho câu hỏi how, tức là dùng phương pháp, hướng dẫn thao tác, cách làm đặc biệt nào cần phải chuẩn bị để sử dụng cho triển khai các quá trình. Còn phía chân trái bên dưới đó là đo lường, tức là trả lời cho câu hỏi what result, tức là kết quả của quá trình này được đo lường như thế nào là đạt, như thế nào là không đạt, phù hợp hay không phù hợp, để biết được quá trình có đang chạy đúng theo như dự định hay không. Thế còn đầu vào input, output và quá trình process ở đây thì sao? Chứng tỏ ông này lại quên bài trước rồi. Tôi sẽ nhắc lại ở đây nhé. Đối với công cụ này thì chúng ta sẽ phải chú ý tới các yếu tố đầu vào, đầu ra trọng tâm của quá trình thôi nhé. Nhớ là đầu vào và đầu ra phải quan trọng, trọng tâm đấy nhé. Đầu vào có thể là các yêu cầu, nhu cầu, mệnh lệnh nào đó. Còn đầu ra có thể là một sản phẩm, dịch vụ tồn tại ở dạng hữu hình và vô hình. Hãy xem video trước của mình đi, ghi rất cụ thể và chi tiết luôn. Còn quá trình process ở đây đó là các quá trình nhỏ hơn, các bước thực hiện, hoặc là có thể là một lưu trình flow chart là được. Tình yêu ông thiếu tiết mục lấy ví dụ là Thiếu thế nào được? Thế bây giờ ông thích sử dụng sơ đồ con rùa này để tiếp cận quá trình gì nào? sắp trung thu rồi, hay là thử dùng vào quá trình làm bánh trung thu đi. Ví dụ đơn giản nhé. Lấy bối cảnh tổ chức là một cửa hàng làm bánh handmade và vào dịp sắp trung thu. Trước hết ông lấy giấy bút các thứ ra đây. Và các bạn nữa, những người đang xem video này cũng lấy giấy bút và thử viết ra xem theo cái hướng dẫn bên trên của mình ấy, và dừng video lại. Khi nào viết xong thì bạn có thể bật lại video này để xem đáp án. 3, 2, 1, dừng nhá. Dừng đi bạn, thử viết coi. Ok, 1, 2, 3, bật. Đầu tiên bạn phải điền quá trình làm bánh vào đây đã. Đó là cách làm này, công thức làm bánh, các thứ tự công việc để tạo ra chiếc bánh này. Nên điền các bước chính, các quá trình quan trọng nhé. Ở đây mình sẽ lấy ví dụ minh họa đơn giản thôi, gồm 5 bước nhỏ. Đó là nhào bột này, nặn bánh này, nướng bánh này, đóng hộp và giao hàng. Sau đó đầu vào sẽ là nhu cầu bánh trung thu của mọi người này, hoặc là yêu cầu đặt 100, 1000 cái bánh của khách hàng, của người thân của bạn chẳng hạn. Đầu ra đó là những chiếc bánh thơm ngon, béo ngậy, được đựng trong các hộp rất là xinh xắn, bắt mắt. Nghe ông nói mà tôi đói quá. Là 3 phần đầu rùa này, mai rùa này, đuôi rùa mọi người đã điền xong rồi. Bây giờ đến phần tứ chi của con rùa này. 4 chân của con rùa này sẽ dựa vào cái phần mai rùa mà các bạn đã điền, tức là phần quá trình của process ấy. Phần chân phải phía trước bạn sẽ nhìn vào và sẽ thấy các quá trình này cần gì. Ví dụ là phần nhào bột thì sẽ cần nguyên liệu, đó là bột mì này, nước này, rồi các thành phần khác. Phần thiết bị thì chắc chắn bạn sẽ cần có một lò nướng bánh. Ngoài ra có thể là các vật dụng khác như là cái cán bột này, rồi các khay đựng vân vân. Tiếp theo đó là phần ai sẽ là người thực hiện.
Ví dụ như bạn cần 2 nhân viên chẳng hạn. Những nhân viên này cần có những kiến thức, kỹ năng gì để thực hiện các quá trình nhào bột này, nặn bột rồi các thứ này. Nếu như cho tôi vào làm thì chắc cái khâu bê bánh dễ toang lắm không ạ? Thế nên ở cái phần chân phía dưới này, các bạn phải xác định rõ chi tiết những kỹ năng gì, kiến thức gì mà những người chịu trách nhiệm, những người đảm nhiệm cái nhiệm vụ làm bánh này phải có. Rồi phần tiếp theo đó là phần how. Chúng ta sẽ phải có những cái quy trình hướng dẫn thao tác. Ví dụ với cái quá trình nhỏ nhào bột kia kìa, thì bạn sẽ phải tạo ra một cái bảng hướng dẫn chi tiết cách khuấy bột ra sao này, nặn bột như thế nào này. Rồi tiếp theo bước mà tạo hình như chẳng hạn, thì bạn sẽ cần phải thiết kế ra một cái hướng dẫn cụ thể, tuần tự, chi tiết ra. Và tùy vào các quá trình mà bạn thiết kế ở phần mai rùa ấy, tức là phần quá trình process, thì bạn sẽ phải có các cái quy trình hướng dẫn thao tác cụ thể ở cái phần how này. Và cuối cùng đó là phần đo lường. Ở đây bạn phải xác định các giá trị đạt này, giá trị tốt này, các giá trị gọi là sự phù hợp ở các bước cần phải có. Ví dụ như là bước nhào bột đi, bột thì phải đặc này, phải quánh, phải dính như thế nào thì mới gọi là bột tốt. Còn bột mà nhão này toàn nước thì chắc chắn là không tốt rồi, phải loại bỏ ngay. Bước nướng bánh thì nếu một bánh cháy đen xì thì sao? Thì hỏng mẹ cái bánh thì còn đâu. Nên là bạn phải xác định rõ tiêu chuẩn cho một cái bánh tốt, ngon khi mới ra lò là như thế nào. Nó có màu sắc, hương vị, thơm ngon như thế nào thì mới đạt được yêu cầu của bạn. Và cũng tùy thuộc vào các quá trình mà bạn thiết lập ở phần mai rùa thì bạn có thể liệt kê ra được các giá trị tiêu chuẩn cho cái phần đo lường này. Và nếu như bạn đã trình bày đúng và tương tự những điều mình đã trình bày thì xin chúc mừng, bạn đã thành công trong việc sử dụng sơ đồ con rùa này với nguyên tắc tiếp cận theo quá trình. Ôi, một quá trình làm bánh tưởng như rất đơn giản thôi mà áp dụng sơ đồ con rùa này vào thì tôi có thể thấy rất nhiều vấn đề đấy không ạ? Đúng vậy, sơ đồ con rùa này là một công cụ rất hữu hiệu để kiểm soát quá trình, xác định vấn đề. Và quan trọng hơn nữa, khi bạn sử dụng sơ đồ con rùa này sẽ thỏa mãn các yêu cầu về tiếp cận theo quá trình của ISO 9001. Như vậy là mình đã trình bày và giới thiệu cho các bạn sơ đồ con rùa là gì rồi. Với sơ đồ con rùa này, bạn có thể sử dụng trong rất nhiều trường hợp khác nhau như xác định lỗi này, kiểm soát sản phẩm này, kiểm soát quá trình. Và đặc biệt khi đánh giá audit, chắc chắn mình sẽ phải làm thêm các video sau, phân tích sâu hơn, hướng dẫn cụ thể chi tiết hơn nữa về công cụ sơ đồ con rùa này cho các bạn. Hãy ấn theo dõi kênh để đón xem các video đó nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah.